Giữa trưa nắng, cậu ta rời khỏi nhà, tay trần, vài đeo chiếc ba lô bạc màu theo năm tháng. Trước mặt là con đường đất đỏ, hẹp và gồ ghề kéo dài ra cánh đồng hoang phía sau làng. Đã nhiều năm nay, nơi đó chẳng còn ai lui tới, chỉ còn tiếng gió rít khẽ qua cỏ khô và vài tiếng chim đơn độc. Trong tay cậu là chiếc máy dò kim loại cũ kỹ, lớp sơn bong tróc gần hết. Thiết bị này từng là đồ chơi của một người bác họ, giờ trở thành món y vũ khí để cho chuyến phiêu lưu đầy ngẫu hứng hôm nay. Trong ba lô là một cái xẻng nhỏ gập được, vài món đồ lặt vặt và đặc biệt là một tấm bản đồ cũ, có lẽ là mảnh giấy cũ nhất trong cả nhà. Cậu dừng lại trước khu đất cằn khô, mặt đất nứt nẻ như chưa từng được tưới tắm, không một bóng cây, không dấu chân người. Từng bước chân cậu in xuống lớp bụi mỏng phủ bề mặt, cảm giác như đang bước vào một nơi bị lãng quên từ rất lâu. Ánh nắng trưa gay gắt xuyên qua những tán lá thưa thớt, in những vệt sáng dài trên mặt đất, khiến cảnh vật càng thêm huyền bí. Cậu dừng lại, rút bản đồ ra khỏi ba lô, tấm giấy ngã màu vàng, viền rách tơi nhưng vẫn hiện rõ những ký hiệu bằng tay đầy nguệch ngoạc. Một hình tròn nằm giữa bản đồ, xung quanh là các dấu chấm kỳ lạ, không tên, không chú thích, nhưng điểm đến đã rõ. Ngay giữa cánh đồng hoang, bóng của cậu kéo dài trên mặt đất, đổ nghiêng theo nắng, cảm giác như có ai đó đang âm thầm theo dõi, nhưng đằng sau chỉ là chính mình. Trên đầu, bầu trời xanh lơ lửng vài cụm mây mỏng, thời tiết yên ả đến kỳ lạ, như cố tình giữ không khí tĩnh lặng. Cậu tiếp tục tiến vào sâu hơn, máy dò kêu lách cách nhẹ, cảnh vật xung quanh trở nên im ắng đến mức tiếng bước chân mình cũng trở nên xa lạ. Một nút đèn nhỏ lóe sáng, cậu kiểm tra pin vẫn còn, chiếc máy sẵn sàng. Dưới lớp đất này có thể có thứ gì đó đang chờ. Một nhành cây vắt ngang đường, cậu nhẹ tay gạt sang bên như dọn đường cho hành trình khai quật những điều bí mật sắp tới. Đột nhiên, chiếc máy trong tay phát ra âm thanh tích tích nhỏ, rồi đều dần. Cậu dừng bước, hơi cúi xuống, di chuyển đầu dò chậm rãi sát mặt đất. Âm thanh rõ hơn, tay cậu bắt đầu gạt nhẹ lớp đất mỏng trên bề mặt. Mỗi lần cào đi, cậu lại thấy có gì đó phản chiếu nhẹ ánh sáng. Dưới lớp cỏ và đất ẩm, một mảng vàng óng hiện ra, không phải sắt vụn, cũng không phải vỏ lon như mọi lần. Cậu đưa tay chạm vào, cảm giác trơn và cứng, mặt ngoài có chút bụi bẩn, nhưng màu sắc thì nổi bật cam nhạt như vỏ một quả trứng. Cậu bắt đầu gạt đất nhiều hơn, hình tròn đó dần lộ rõ, là một quả trứng thật sự, nhưng không giống trứng động vật bình thường, nó to, đều và có lớp vỏ hơi bóng. Nhưng rồi cậu sững người, không chỉ một, trong khoảng đất đó là cả một ổ ít nhất 8 quả, đủ màu sắc đỏ, tím, xanh, vàng, như ai đó đã đặt chúng ở đó từ trước. Cậu cúi sát hơn, một quả trứng cam nhạt, ở giữa có một đường nứt nhỏ, vết nứt không đều như sắp vỡ, nhưng cậu không nghe thấy tiếng động nào phát ra. Từ góc nghiêng, trứng nằm yên trong lòng đất, vỏ ngoài còn bám bụi, nhưng họa tiết ở phần giữa trông gần như được khắc thủ công. Cậu từ từ nhấc quả trứng lên, đưa lên ngang tầm mắt, nặng hơn tưởng tượng và lạnh, cảm giác như nó vừa được lấy ra từ chỗ sâu hơn dưới lòng đất. Một vài quả trứng khác còn chưa lộ hẳn, chỉ thấy phần đầu nhô lên như đang chờ được phát hiện. Không ai nói gì, nhưng rõ ràng nơi này không bình thường. Trong ổ trứng có một quả mang viền xanh da trời. Cậu ta cầm lên, bàn tay bất giác run nhẹ, không phải vì lạnh mà vì linh cảm mơ hồ. Cậu đưa tay gõ nhẹ vào phần nứt, buộc lớp vỏ vỡ ra làm đôi. Tiếng vỡ không to nhưng đủ khiến tim đập mạnh hơn một nhịp. Bên trong là một sinh vật nhỏ, không phải sinh vật sống mà là một nhân vật nhựa, đứng giữa hai nửa vỏ trứng như được ai đó đặt vào. Đôi mắt to tròn trắng giả, mái tóc là một chiếc lá xanh, cái đầu thì tròn như trái cam, dáng vẻ vừa ngây thơ vừa kỳ quái. Cậu xoay nó nhẹ trong tay, cảm giác rất thật, cơ thể nhỏ bé nhưng phần cánh tay thì lực lưỡng, để trần cơ bắp nổi rõ. Từ góc nhìn của cậu, Odin nằm gọn trong lòng bàn tay. Nó mặc quần trắng, giày trắng, phía sau gáy có chữ khắc nhỏ xíu Odin Jin Jin Dung. Cậu giữ yên nhân vật, nhìn nó kỹ hơn nên phía sau mờ nhẹ, ánh sáng trở nên dịu lại như thể thời gian tạm ngừng. Một tia sáng mờ phản chiếu từ vỏ trứng vỡ, ánh sáng nhẹ nhẹ lay động xung quanh nhân vật. Cậu ta xoay người lại, nhìn quanh, đột nhiên có cảm giác ai đó đang dõi theo mình, nhưng vẫn chỉ có gió và Odin nằm gọn trong tay. Cậu ta nhìn sang ổ trứng còn lại, những quả còn nguyên vẹn nằm rải đều trong đất như đang chờ đợi đến lượt. Một quả có viền màu hồng đậm, phần vỏ hơi ướt. Cậu nhẹ nhàng nhấc nó lên, cảm giác hơi lạnh, trơn tay. Cậu đưa quả trứng lại gần mặt hơn, xoay nhẹ một vòng, có thứ gì đó bên trong, hình như đang cử động rất khẽ. Khi vỏ trứng vừa hé mở, một cái đầu mèo nhỏ với đôi mắt xanh ngọc ló ra, mái đầu rung nhẹ như thể nó vừa tỉnh giấc. Trulimo Trulicina, cái tên hiện ra trong đầu cậu, như thể ai đó vừa thì thầm. Nhân vật này đứng yên, đôi chân màu cam như người, thân thì là thân cá chép. Cậu ta nhấc Trulimo ra khỏi trứng, làn da nhựa lạnh ngắt nhưng cặp mắt lại nhìn xoáy thẳng như thể sống. Đôi mắt màu xanh ngọc tối sâu, gợi cảm giác kỳ lạ. Đầu mèo nhưng ánh nhìn lại có chút buồn, có chút nguy hiểm. Phía sau lưng là chiếc đuôi cá uốn nhẹ, có lớp vảy bóng mờ. Mỗi chi tiết đều khiến cậu thấy nhân vật này không thuộc về thế giới này. Cậu ta cúi xuống nhìn ổ trứng lần nữa. Một quả trứng có viền đỏ nằm hơi nghiêng, phần vỏ có vết rạn rất mảnh. Không nghĩ nhiều, cậu nhẹ tay nhấc nó lên. Mặt trời chiếu vào khiến vỏ trứng ánh lên như thủy tinh mờ. Một tiếng rắc khẽ vang, phần vỏ tách làm đôi, để lộ một nhân vật tròn trĩnh đang nằm yên như ngủ. Rulifula, một cái tên khác lại hiện lên trong đầu. Nhân vật trông như chim cánh cụt nhưng có chiếc mỏ dài hơn bình thường. Cậu ta đeo kính râm màu cam, đôi mắt phía sau dường như vẫn còn nhắm. Mọi chi tiết đều kỳ quặc nhưng rất thật. Cậu đặt cả ba nhân vật lên tay, so sánh. Mỗi nhân vật mang một năng lượng khác nhau nhưng đều có cùng cảm giác xa lạ. Đúng lúc ấy, một đàn kiến xuất hiện dưới chân, không xa.
vài con muỗi vo ve, không thể tiếp tục ở đây. Cậu mở ba lô, lục tìm một vật gì đó. Một chiếc khay gỗ nhỏ được rút ra, đủ chắc để chứa những món bảo vật mới tìm được. Trulimo được đặt vào trước, dáng nó hơi nghiêng nhưng vừa vặn trong góc khay. Rulifula và Lyri theo sau, cả ba nằm yên như đang ngủ dưới ánh sáng lọc qua kẽ lá. Cậu nhẹ nhàng nhặt một quả trứng bên ngoài, đặt vào khay. Hai quả tiếp theo được đặt sát bên nhau, vỏ trứng lấp lánh dưới ánh sáng. Ba quả trứng màu sắc khác nhau chen nhau nằm ở rìa còn lại. Quả cuối cùng hơi tròn hơn những quả trước. Cậu đặt nó ngay chính giữa. Chiếc khay giờ như một bảo tàng mini kỳ lạ, chứa cả sinh vật và những điều chưa thể giải thích. Cậu ta nhấc khay lên, đứng dậy. Phía trước khu rừng thưa vẫn còn những vùng đất chưa ai chạm tới. Cậu tìm được một bãi đất trống, sạch và bằng phẳng, đặt khay xuống, cẩn thận như đặt một vật thiêng liêng xuống bàn thờ. Hai quả trứng được nhấc lên, một có viền xanh da trời, quả còn lại xanh nước biển, lấp lánh ánh bạc dưới nắng. Ngay khi mở nửa vỏ đầu tiên, cậu đã thấy một cặp mắt rồi hai cái đầu nhỏ chui ra, nhưng không gian quá hẹp, không thể nhận rõ hình thù. Khi tách hẳn lớp vỏ, hai nhân vật bật ra, một đầu phủ lông tím như trái Việt quất, hai trông như một con ngỗng đang mặc áo giáp. Cậu đặt cả hai lên tay để nhìn rõ hơn. Mỗi nhân vật như đến từ hai thế giới khác nhau, biển sâu và bầu trời lửa. Cô bạch tuộc có mái đầu là một quả Việt quất đầy lông tơ, đôi mắt tròn mang sắc tím nhạt, phản chiếu ánh sáng như mắt mèo ban đêm. Từ góc nghiêng có thể thấy xúc tu của cô ấy cuộn lại như đang ôm lấy một điều gì bí mật. Thân người mềm mại, xanh biển sẫm như san hô sâu. Từ phía sau, Bombin càng lạ hơn, đôi cánh nó gắn những động cơ phản lực và phần áo giáp đen nhám như của quân đội tương lai. Cậu đặt Bombin vào lại khay, nó không phản ứng, chỉ nằm đó bất động như một cỗ máy tạm ngừng hoạt động. Bluebird được đặt kế bên, cặp mắt vẫn mở tròn, cô ấy có vẻ sống trong một thế giới khác yên tĩnh, lạnh và sâu thẳm. Trong khay có một quả trứng nhìn to hơn hẳn phần còn lại, cậu ta cầm lên, hơi nặng tay, lớp vỏ đỏ như máu khô, nhám và có đường viền uốn cong bất thường. Cậu ta từ từ hé mở nửa vỏ, bên trong có gì đó màu nâu, một đôi mắt to hiện ra, đang nhìn ngược lại qua kẽ hở, nhưng góc hẹp quá, chưa thể xác định. Cậu bật mạnh hai nửa trứng nhân vật bật ra, như được giải thoát. Thân hình ngắn, màu nâu sáng như sô cô la, mái tóc dựng đứng và một cây gậy bóng chày, đó là Tung Sasua. Đôi mắt tròn đến bất thường, miệng cười nửa miệng như đang che giấu một trò đùa rất ác. Tay phải cầm gậy chặt, sẵn sàng cho một cú vung. Cậu đưa tay cầm lên, không hiểu sao tay khẽ run, cảm giác như đang cầm thứ gì đó từng là đồ chơi nhưng không còn là đồ chơi nữa. Hai quả trứng nổi bật nhất còn lại, một có viền đen sâu, một ánh vàng như kim loại cháy nắng. Cậu ta quyết định mở cả hai cùng lúc, tách nhẹ nắp. Hai hình dáng khác nhau lộ ra, một có làn da nâu và tóc xù tua tủa, một thì trắng muốt và đang mặc váy. Tách hẳn trứng bên trong là Orantin Ananini và Ballerina Capucina, một là đười ươi dứa, một là vũ công cà phê. Orantin Ananini có tay và chân đười ươi, nhưng phần bụng và tóc lại là hoa văn quả dứa vàng tươi. Nhìn kỹ, mắt nó long lanh như có tâm hồn. Ballerina Capucina thì trông như vừa bước ra từ sân khấu opera, đầu là một chiếc ly cappuccino đầy bọt, váy trắng xếp tận, tay dang nhẹ như đang xoay vòng. Cậu đưa hai nhân vật lên, nhìn ra bãi đất trống phía xa. Lúc này ánh nắng đã bắt đầu đổ nghiêng qua vai. Cậu nhẹ nhàng đặt họ vào khay bên cạnh những nhân vật trước. Khay giờ gần như đã đầy như một buổi trưng bày kỳ lạ giữa hoang vu, chỉ còn lại vài quả, nhưng quả trứng viền đỏ tươi này khiến cậu có cảm giác kỳ lạ, như thể đang cầm một vật gì đó hơi ấm. Cậu gỡ nhẹ nắp, bên trong là một nhân vật màu nâu nhưng không giống bất kỳ thứ gì đã thấy trước đó, chỉ thấy hai mắt lấp lánh và một cái gì đó cong cong như vòi ấm. Khi mở hẳn ra, cậu bật cười nhẹ, đó là một chiếc ấm trà sống động. Sasua có đôi mắt nhỏ dễ thương, tay cầm là tay thật, còn vòi rót nước là chiếc mũi. Dáng điệu của nó như đang mời gọi một tách trà chiều giữa khu rừng lặng gió. Cậu nhìn những nhân vật kỳ lạ đã xuất hiện, một thế giới lạ lẫm mà như thể đã nằm sẵn đâu đó dưới lớp đất này từ rất lâu. Mỗi nhân vật đều mang theo câu chuyện riêng, một phần của trí tưởng tượng chưa kịp gọi tên. Ở giữa là quả trứng cuối vẫn còn nguyên, chưa mở. Cậu định mở tiếp nhưng rồi lại khựng lại. Không phải vì sợ mà vì có những điều nên giữ lại, như một phần tò mò, như một lát cắt ký ức. Trời bắt đầu ngã chiều, cậu gói lại các nhân vật, bỏ trứng cuối vào ba lô và rời khỏi nơi này. Có lẽ cậu sẽ quay lại